Nói thật là hôm nay là ngày thứ 6 em thức không ngủ một đêm Ý, nào. không phải lúc ấy em cố tình em đổ lỗi chị đâu, mà là lúc ấy em bị khờ quá. Tự dưng chị Hà hỏi cái em nói luôn. Ơi, Em nói xong em bảo, ui chết rồi, nói gì rồi. Thôi kệ, theo lao đi, đổ lỗi cho bà ấy đi. Thế xong là em ra em mới trả kia, em nói thế cho nó buồn cười. Xong Đúng cái dịp mà chị Mila làm thủ lĩnh, nên thôi mình cứ mình gom được cái lỗi nào là mình cứ đổ bừa cho bà Mila đấy. cho nó buồn cười. Xong Rồi, em cảm không thấy mọi người cười luôn. Đăng lên mọi người chửi em quá trời luôn. Xài bước thanh lịch với Chan Tê, thử ngay nước giặt xả 8 trong 1 hương hoa hồng Pháp mới.